为攻克难关，萧炎和魂玉却遭到三尊半圣傀儡拦路，为获取菩提却被幻境所困。萧炎目睹在意之暂放恩怨，选择联手对抗。Cùng lúc này, ở tại bên ngoài, chỉ thấy từ gốc cây cổ thụ đột nhiên tỏa ra một luồng sóng xung kích mãnh liệt, làm nơi đây chao đảo. Gần đó, khi rung động bạo phát thì mấy người Thanh Lân cũng cảm nhận được, ánh mắt liền nhìn về phía bồ đề cổ thụ. Tích tắc sau, chỉ thấy thân ảnh Tiêu Viêm của mọi người hiện ra. Nhìn họ, mấy người Nạp Lan Yên Nhiên cũng liền phóng người đi tới. Rất nhanh, trao đổi với nhau một chút. Sau đó, Tiêu Viêm cùng mọi người thân hình cũng liền hạ xuống một khoảng đất trống gần đó. Cùng lúc này, sau khi người cuối cùng bị ném ra khỏi không gian kia, thì bồ đề cổ thụ bỗng rung chuyển kịch liệt. Chẳng mấy chốc, gốc cổ thụ kia đã dần chìm xuống lòng đất. Nhìn nó, Cổ Thanh Dương khẽ thở dài tuối tiếc nói: đáng tiếc, ta vẫn chưa thấy được bồ đề tâm. Ở một bên, Tiêu Viêm nghe được những lời này khẽ mỉm cười, bàn tay khẽ đặt lên ngực mình, bên trong cơ thể nơi đó có một vật màu xanh biếc, đó chính là bồ đề tâm. Mang theo ánh mắt cảm kích, Tiêu Viêm tự nhủ nói: bồ đề huynh, đa tạ, hy vọng sau này còn có thể gặp lại. Lời anh ấy vừa dứt, bồ đề cổ thụ liền biến mất. Thế nhưng cùng lúc này, chỉ thấy mảnh không gian nơi đây đột nhiên vặn vẹo. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn về phía Cửu Phượng thì chỉ thấy sau lưng hắn hiện lên một hư ảnh thiên hoàng khổng lồ bao phủ cả bầu trời. Nhìn hắn, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng lẩm bẩm nói: xem ra tộc trưởng kế tiếp của Thiên Yêu Hoàng tộc nên tìm người khác để thay thế rồi. Lời anh ấy vừa dứt thì phía bên kia, Cửu Phượng gã vội vã quát: Hồn Ngọc huynh, còn không mau ra tay đi. Nghe tiếng quát của Cửu Phượng, khuôn mặt Hồn Ngọc lạnh đi, trong tay hắn một quyển trục lập tức bị bóp nát. Sau đó, một luồng năng lượng kinh người lập tức tiến vào thân thể Cửu Phượng. Nhất thời, dựa vào năng lượng kia, con Thiên Yêu Hoàng lại càng bành trướng. Cuối cùng, Cửu Phượng gầm lên, hắn vung cánh phượng vẽ một đường lên hư không. Ngay lập tức, một khe hở hư không hình cầu liền xuất hiện. Bên trong thông đạo mơ hồ truyền ra một khí tức mạnh mẽ màu tím đen kỳ dị, giống như giông bão thổi quét khắp bầu trời. Cảm nhận uy áp ấy, Tiêu Viêm lập tức phải dùng ra màn chắn chặn lại uy áp đang không ngừng ập về phía mình. Phía sau, mọi người thấy khí tức phô thiên cái địa đang thổi tới, tất cả sắc mặt đại biến thất thanh hô lớn nói: là cường giả bán thánh sao? Đáp lại, Tiêu Viêm lập tức quát: không thể để cho bọn chúng thực hiện điều đó được. Lời anh ấy vừa dứt, bàn tay liền vung lên, hỏa diễm thành một mãnh thú dữ tợn, nhanh như chớp lao tới thông đạo không gian. Đáng tiếc, khi nó chưa kịp chạm tới không gian thì từ bên trong đó, một luồng hắc khí đã liền phóng ra, phá tan hỏa thú dữ tợn. Đến khi hắc khí từ từ tiêu tan, từ trong thông đạo tím đen kỳ dị kia, thân ảnh một lão già chống gậy mới từ từ đi ra bên ngoài. Nhìn qua, lão ta có vẻ vô cùng chật vật, ngay cả khi đứng cũng không vững. Khi lão vừa đi ra, Hồn Ngọc đã liền nhìn lão nói: hắn ở trong bồ đề cổ thụ tu luyện 1 tháng, thực lực tăng tiến một cách dữ dội lên cửu tinh đỉnh phong, đồng thời trong tay hắn lại có không ít bồ đề tử. Thế nên chỉ có Cốt U trưởng lão ra tay thì mới lưu giữ được hắn. Nghe vậy, Cốt U lão giả kia cũng có chút ngạc nhiên, nhìn về phía Tiêu Viêm. Trên khuôn mặt khô cằn của lão lộ ra một nụ cười cổ quái lẩm bẩm: không thể tin được tiểu tử này lại có cơ duyên như vậy. Nói rồi, lão nhìn chăm chăm vào mấy người Tiêu Viêm, thế nhưng dưới cái nhìn chăm chú của Cốt U, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng quát: rốt cuộc thì hôm nay vẫn phải đấu với cường giả bán thánh một trận rồi. Lời anh ấy vừa dứt, Cổ Thanh Dương để ra tay bóp nát một quyển trục để mở ra thông đạo đưa mọi người rời đi. Đáng tiếc, quyển trục kia cũng không có tác dụng. Thấy vậy, Huân Nhi nhìn Cổ Thanh Dương với vẻ mặt lo lắng nói: vô ích, không gian nơi này đã bị phong tỏa bởi hư ảnh thiên hoàng, không được hắn cho phép thì bất kỳ dao động nào cũng không thể truyền ra ngoài. Lời Huân Nhi vừa dứt, phía xa, Cốt U lão giả di chuyển tầm mắt, nhìn sang phía đám người Huân Nhi rồi lập tức cười nhẹ quát: hóa ra là còn có một ít tiểu bối của cổ tộc. Cốt U trưởng lão, không nên cùng bọn hắn dây dưa, chậm trễ e rằng sẽ sinh biến. Trước tiên bắt lấy Tiêu Viêm trước đã, việc còn lại nói sau đi. Bộ xương già này của ta đi lại đã quá vất vả rồi, cho nên ngươi cũng đừng thúc giục ta như thế chứ. Không ngờ Tiêu tộc suy bại đã lâu mà vẫn còn có thể xuất hiện một người như ngươi. Lão phu là Cốt U, ngươi cũng có thể gọi ta là Nhị Thiên Tôn. Nghe vậy, gương mặt Tiêu Viêm cùng mọi người đồng thời nhíu lại, bàn tay trong vô thức đột nhiên siết thật chặt lẩm bẩm nói: xong chuyện này thì khi trở về, ta sẽ lập tức luyện hóa bồ đề tâm, chỉ cần tiến vào cảnh bán thánh thì ngày sau cũng không cần quá e ngại hồn điện nữa. Nói rồi, anh ấy sát ý tỏa ra, còn phía bên kia, Cốt U ho khan một tiếng, ánh mắt lóe lên quang mang, nhìn Tiêu Viêm quát: giới thiệu như vậy đủ rồi, Tiêu tộc tiểu bối, kế tiếp ngươi tự mình theo ta về hồn tộc hay là muốn ta phải động thủ? Nghe vậy, Tiêu Viêm quay đầu lại nhìn mọi người hỏi: Huân Nhi, muội cùng mọi người có thể ngăn cản hắn một lúc không? Đáp lại, Huân Nhi khẽ gật đầu, thất thải tộc văn hiện lên, khí tức của nàng cũng đột nhiên tăng vọt, kim sắc hỏa diễm tràn ngập trong mắt. Bên cạnh, Tiêu Viêm không chút chậm trễ, thân hình chợt lui lại, hai tay vung lên, anh ấy đồng thời xuất ra 5 loại hỏa diễm. Nhìn thấy động tác của Tiêu Viêm, khuôn mặt khô cằn của Cốt U cũng run lên quát: ngươi muốn dung hợp dị hỏa sao? Lão phu cũng rất tò mò, liệu uy lực của dị hỏa dung hợp này của ngươi có đáng sợ như đồn đại hay không? Nói rồi, ánh mắt Cốt U nhìn Huân Nhi cách đó không xa, trên khuôn mặt khô cằn lộ ra một chút tươi cười nói: tiểu nữ cổ tộc kia lại sở hữu tuyệt phẩm huyết mạch được xưng hoàn mỹ nhất của cổ tộc sao?
Đáng tiếc, người vẫn chưa phải là đối thủ của lão phu. Cốt U vừa nói xong, thân hình liền biến mất tại chỗ một cách quỷ dị. Nhìn thấy một màn này, Huân Nhi khẽ biến sắc mặt, thân thể mềm mại cũng nhanh chóng thối lui. Sau đó, nàng liền đánh ra một chưởng đánh vào hư vô. Một chưởng vừa hạ xuống làm cho không gian trực tiếp bị vặn vẹo. Đối diện với nó, Cốt U cũng phóng ra song chưởng cùng nàng va chạm. Uỳnh một tiếng, kình phong đáng sợ mang theo hơi nóng mãnh liệt bùng nổ. Huân Nhi khẽ bị đẩy lui lại, Cốt U cũng phải kinh ngạc nói: Kim đế phần Thiên Viêm, cổ tộc truyền thừa chi hỏa, bài danh đệ tứ trong dị hỏa bảng, không ngờ tiểu nữ oa này lại có thể hàng phục được nó. Dứt lời, ở phía xa, cảm nhận được dao động kịch liệt của hỏa diễm, Tiêu Viêm cũng khẽ giật mình nói: Đúng là Kim đế phần Thiên Viêm sao? Cổ tộc không ngờ còn bí mật truyền thừa lại dị hỏa bậc này. Khi thanh âm vừa dứt thì phía xa, Cốt U đã vận lực, cây gậy khô lâu trong tay chợt tuôn ra từng luồng hấp vụ, rồi tụ lại và hóa thành một hư ảnh. Tích tắc sau, chỉ thấy giữa không trung xuất hiện một hư ảnh hắc ám khổng lồ. Thấy thế, Hồn Ngọc đứng từ xa cũng phải khẽ lẩm bẩm nói: Hắc ám khô lâu vương, vừa ra tay đã gọi ra thứ này, xem ra Cốt U trưởng lão cũng khá kinh kỵ Kim đế phần Thiên Viêm. Lời của hắn vừa dứt thì ở phía bên kia, Huân Nhi cùng Mị Độ Toa và rất đông chị em đã liền vung tay, đấu khí trong cơ thể bạo phát, tất cả lao lên cùng nhau vây công hư ảnh khổng lồ chớp mắt. Chỉ trong tích tắc, một màn phối hợp ăn ý đã liền diễn ra. Bàn tay khẽ động, Huân Nhi cùng Mị Độ Toa liền chém ra hai đạo kình phong sắc bén. Đáng tiếc, nó liền bị Cốt U đập tan. Thế vậy, Tiểu Y Tiên cũng tuôn ra độc tố, một luồng năng lượng tím đen lập tức hướng về phía đầu gã khổng lồ kia mà đánh. Mị Độ Toa cũng lập tức vòng ra sau, một kiếm trong tay liên tiếp vung lên đánh mạnh vào thân ảnh đó, khiến nó không kịp trở tay. Mấy người của Thanh Dương cũng không có thời gian nghỉ ngơi, chớp mắt chỉ thấy toàn bộ mọi người đã đồng thời ra tay công kích. Nhân cơ hội này, Huân Nhi lập tức vung tay, Kim đế phần Thiên Viêm bạo nộ, màu vàng tỏa ra ngập tràn nơi đây. Khi hai tròng mắt Huân Nhi sáng lên, từ dưới mặt đất, vô số cột sáng lửa khổng lồ tràn ngập hỏa diễm đã phóng lên trời cao, tạo thành tù giam vây lấy hư ảnh khổng lồ kia. Thấy thế, Cốt U gầm lên, cây gậy trong tay một lần nữa khẽ động. Không chậm trễ, lão liền điều khiển hư ảnh khổng lồ phá nát lồng giam. Sau đó, lão tông trưởng lập tức đẩy lùi toàn bộ mọi người về phía sau, khiến từng thân ảnh cứ thế chật vật rơi xuống mặt đất. Đến đây, lão nhìn mọi người ở phía dưới với vẻ mặt khinh khỉnh, khẽ nở một nụ cười nhẹ. Lão liền hướng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng đối diện với lão, thời gian vừa rồi như vậy là quá đủ để Tiêu Viêm có thể ngưng tụ thành công dị hỏa. Nhất thời trước ngực anh ấy, một đóa hỏa liên mang hơi thở mạnh mẽ bạo phát tản ra xung quanh. Theo tiếng gầm thét của Tiêu Viêm, hỏa liên cũng liền rời khỏi tay. Sau đó, nó cứ thế dần hóa lớn, rồi phóng thẳng về phía đối thủ. Chứng kiến uy áp kia, Cốt U lập tức thi triển ra vạn hồn cốt giáp phòng ngự. Đồng thời, thanh âm liền vang lên quát: Tiêu Viêm, hôm nay lão phu muốn xem ngươi liệu có phá được vạn hồn cốt giáp của ta hay không. Lời lão vừa dứt thì cũng là lúc hỏa liên bay tới, nháy mắt nó đã cùng với hư ảnh khổng lồ kia va chạm, một tiếng ầm ầm trong nháy mắt bạo phát. Nhất thời, nó liền khiến không gian nơi này phát sinh dị động, từng luồng năng lượng kinh người không ngừng tản ra xung quanh. Chớp mắt, từng dao động cứ thế tản ra, làm nơi đây rung động kịch liệt. Cuối cùng là bù một tiếng, chỉ thấy hư ảnh khổng lồ kia nổ tung. Sau đó, hỏa liên khổng lồ cứ thế một đường lao về phía Cốt U Thánh Giả. Đón nhận nó, Cốt U Thánh Giả khẽ vận lực, một đòn toàn lực liền tung ra, đón đỡ hủy diệt hỏa liên khổng lồ đang lao tới. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, sóng xung kích khủng bố lan tràn khắp nơi đây như muốn tan vỡ, không khí nứt toác, khắp một mảng thiên địa ngập tràn hỏa diễm khủng bố tản ra. Khi mọi thứ dần biến mất, chỉ thấy Cốt U thân hình chật vật hiện ra, vừa thấy lão, Tiêu Viêm đã liền thuấn di lao tới. Sau đó, một quyền khủng bố đã từ đâu đánh tới hướng về phía đầu lão già kia, thế nhưng lão ta đã kịp phòng bị nhanh chóng đón đỡ. Uỳnh một tiếng, cả hai lập tức bị đẩy bay ngược về phía sau, trên miệng Cốt U thổ huyết. Đến đây, lão ta liền quát lớn nói: Hỏa liên đã thi triển ra rồi, tiếp theo, ngươi mau chóng theo ta đi thôi. Dứt lời, lão già kia liền phóng ra một thủ trảo quỷ dị về phía Tiêu Viêm, muốn chộp lấy anh ấy. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một thanh âm đột nhiên vang lên quát: Cốt U, với vai vế của ngươi mà lại ra tay với một vạn bối, ngươi không cảm thấy xấu hổ sao? Lời vừa dứt, không gian dao động, một chưởng liền phóng ra phá tan thủ trảo của Cốt U, sau đó thân hình một nam tử áo trắng liền hiện ra. Đến đây thì hết tập 169/5, tiếp theo tập 170 sẽ có gì hấp dẫn. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!